Xin mến chào quý vị đến với chương trình Luật sư Dina Nguyễn, thông tin và giải trí cuối tuần với anh Phan của VietStar Media Group. Và tuần này chúng tôi có khách đặc biệt, đó là anh Alex Mohamah, một người thương mại ở trong cộng đồng và rất là thành công, và cũng là một con em của cộng đồng Việt Nam chúng ta. Xin kính chào anh Chris và anh Alex. Vâng, kính chào quý vị và các bạn. Trước hết chúc cho quý vị và các bạn có một ngày vui, bình an và hạnh phúc, nghe những cái chương trình rất là vui và những chương trình rất là hữu ích. Và hôm nay tôi lần đầu tiên gặp người bạn rất là mới và rất là lạ, nhưng mà lại nghe cái tên rất là thân quen, đó là anh Alex. How are you doing, man? I'm doing well. I'm doing well, thank you. Hello. You can speak Vietnamese, right? I can speak a little Vietnamese. Yes. At least kính chào quý vị chứ. Kính chào quý vị. Thưa quý vị chắc ngạc nhiên là tại sao anh Alex Mohamah lại có cái tên họ là Mohammed mà nói được tiếng Việt. Thì đó là anh là một những người dân tộc của nước Việt Nam, người Chàm, nên original người Chàm. Vâng, và tên Mohammed là những người Muslim, những người đạo Hồi. Thì anh có một cái quan điểm rất là khác với chúng ta, và nhưng mà cũng là của chúng ta, nên chúng ta muốn anh đến đây ngày hôm nay để nói thêm về đạo Islam, người Muslim, cho cộng đồng chúng ta hiểu thêm, vì đó là cộng đồng bạn của chúng ta và họ đang sống ở trong cộng đồng Little Saigon mà cũng rất là đông đảo. Không, bây giờ để cho cứ hỏi từ cái what different the charm and Islamic? Is that different? Cham and Islamic? No, the religion. Em muốn nói tiếng Việt. Tiếng Việt em dở quá. Ok, rồi cứ nói sao cũng được. Okay, cái Islam á, Islam is from all over the world. Yep. The religion is the same. The culture is different. So a lot of people who think I'm Vietnamese, how can you be Islamic? Indonesia's Islamic country, Malaysia is an Islamic country. There's a big part of the Philippines, China. There's a big Islamic influence. In fact, Islam is the largest growing religion, fastest growing religion in the world. And so it was not surprising that the Cambodian side, the Cham side, the Vietnamese side, yeah. Vậy ý Alex nói là cái tôn giáo gọi là Islam, nhưng những người trong cái tôn giáo Islam gọi là những người Muslim, phải không? Yeah. Vâng, người đạo Hồi bây giờ là giống như Alex nói là rất là lớn, cái population là cái dân số nó rất là lớn cả thế giới này luôn. Và anh sinh ra như vậy, anh sinh ra tại Việt Nam? Tại bên Saigon. Saigon. Anh biết cái thủ phủ của Cham ở Việt Nam ở đâu không? No. Ở Phan Rang. Really? Ở Phan. Oh, okay. Actually, Phan Rang is very close to where Chris and I were born, which is Nha Trang. Okay. And Phan Rang and Nha Trang are only half an hour away. Tháp Chàm. Oh, wow. Tháp Chàm, mấy cái tháp Chàm đẹp lắm. Wow. Ở tại Phan Rang. Và thường người Cham ở nhà thì mẹ nấu gì cho ăn nè? Oh wow. Usually carica. Okay. Yeah. Bánh xèo. Bánh xèo. Bánh xèo ăn hoài. Let me see. Bò 7 món. Wow. Bò nhúng vị. Có nhiều người á, người ta nói là đạo Hồi người ta chỉ được ăn những cái món thịt gì đó thôi, thì is that true? Có đúng không? Nó có bị cản ăn thịt heo không? Yeah. Cái cản ăn thịt heo. Hồi giờ có ăn không? Yeah. Oh, you know I say it out of the show. You crossed the ball. I'm the worst Muslim representative, but I was born here. And so for me, the American culture was something that I just grew up with. The belief is the same. So I've never lost my belief, it's just the culture is different. And I have my own beliefs on what, dietary restrictions and stuff like that. I don't think there's any religion that encourages alcohol, but Islam prohibits alcohol because it's unhealthy. Just like they prohibit pork because it's unhealthy. Tuyệt đối là không uống rượu. Không được uống rượu và không được làm hút thuốc sao? No, it's not encouraged either. Không được hút thuốc. Yeah. Nhưng mà có những người Good healthy. Yeah, it's healthy. Có những người Muslim có hút thuốc không? Có nhiều, yeah. That's not. There's a set of rules for religion.
Trong cái Quran đó hả? Trong cái Quran, Quran. there's certain set of rules. Let me explain that. Kinh Thánh Thưa quý vị, chúng ta có kinh Phật rồi có kinh Công giáo rồi bây giờ họ Kinh có Thánh. cái kinh Thánh, thì kinh Thánh là gọi là Quran. Thì trong Quran có 5 điều, 5 điều chánh. Thì 5 điều đó là gì? Đó hay là ta. So there is 5 pillars of Islam. The first one is belief. You have to phải có niềm tin. You have to believe. You have to believe that there is only one God. And there's no idols and there's no false prophets or anything like that. Just you believe that there is one Which God. guy? One God. One God? Yeah, Okay. one God. One God. Là một thượng đế đó. Một thượng đế thôi. Is that Allah or the Allah right? Thì cái thượng đế họ gọi là Allah, chứ không phải là một người tên Allah. Đúng rồi, cái thượng đế gọi là Allah. Thượng đế tên là Allah. There's no equal. There's no, he's not married, doesn't have, we believe, just like in Jesus Christ, we believe that Christ was his son, conceived through the Virgin Mary. It's in our book. There's not that many difference in the Bible and the Quran. Vậy cái Quran có tin về Chúa Giêsu. Yeah. Musa, Moses. Isa is Jesus. Adam, we believe it, all of it. Revelations, everything. It's the same. It's almost the same. You have to look at this religion, or this is the way I look at it. This is my opinion. Okay. There's a timeline. There's a timeline. Islam began when Prophet Adam. Adam, right? And so our Bible speaks, or our Quran speaks about Adam, and then all the prophets that came after that. And every prophet that came down with a message, right? And in that time, or in that we call it an ummah. In that time period, you had a certain set of rules that governed the people that lived then, you know? And then in the time of Jesus, we followed the teachings of Jesus because Jesus was the prophet that God sent down to teach us at that time when we needed it. And so after Jesus, there was another prophet. So Muhammad. Prophet Muhammad was the last prophet. The last prophet. After Jesus. After Jesus, So that's why in our Quran it speaks about Jesus and his teachings and his kindness and it speaks about all that stuff because we respect Jesus just as much as Catholics. Anh Chris, chắc anh cũng phải tóm tắt lại những gì mà Alex vừa mới nói đó, tại vì có nhiều bác sẽ không có hiểu. Vâng, nói chung là God là một. Không có hai God, kể cả ở bên Hồi giáo hoặc là Công giáo. Đó, rồi từ đó thì cái người mà God đó, là thượng đế gửi xuống là Jesus, rồi ở bên từ Jesus rồi sau Jesus là có Mohammed, và mỗi người đó người ta sẽ gửi ra một cái thông điệp để cho cái người tín đồ người ta học hỏi, thật sự là họ tôn trọng lẫn nhau chứ không có chống đối gì cả. Đó là điều mà chúng ta chia sẻ. Thật sự bữa nay chúng ta không nói đi sâu vào vấn đề này, tại chúng ta không phải là tôn giáo học. Vâng, bây giờ hỏi nè, có phải tất cả những người tín đồ tôn giáo về Hồi giáo là phải rành và phải rốt ráo về phải học cho xong cái kinh thánh không? Cái Quran đó phải không? Bắt buộc không? Không có bắt buộc. Không có bắt buộc. But it's good to, you know. It teaches you good. I don't believe that there's. Nhưng mà như nói là có 5 điều chánh. 5 điều. Thì cái điều thứ nhất là belief. You have to believe. Phải tin. Một người thượng đế thôi. Cái đó kêu bằng it's called kalima shahada, which is that you've accepted and you're making a statement that you've accepted only Allah is the God and there are no no false prophets. The belief has to be there. The second one is it's called zikir. We have to give to the poor. Tất cả mọi người phải có cái tâm lòng từ bi cho gọi là thí bố cho người nghèo. Mà hình như là những cái người bạn Muslim mà Dina biết á, thì trong cái đời sống của họ đó lúc nào họ cũng để dành 10% để giúp cho những cái người mà cần 10%. Every year. Thứ ba là gì? Thứ ba là you have to fast.
phải ăn chay đó. Ăn chay. Ăn chay. Okay. Nhưng mà cách ăn chay như thế nào? Different. From sunrise till sunset, you cannot have food, water, any pleasures. Nhưng mà Every day? ngày nào? Between the months of Ramadan. Khi nào có mùa Ramadan. Dạ, cái mùa chay thánh. Cái đó bao nhiêu ngày? Usually about 40. 40 ngày luôn. Trong một năm. Ok, 40 ngày, ok. Còn thấy mấy ông thầy xưa ông ăn cả cả đời sao? Ok, what are number 4? Number 4 is you have to pray 5 times a day. 5 times a day, nói là phải cầu nguyện 5 lần một ngày. Ok, rồi thứ 5. Mà cầu nguyện thì là lúc nào? So sunrise, there's one, and then between the Là khi afternoon. mặt trời mới mọc là một lần. Một lần. In between afternoon, there's one more. Buổi trưa một lần. Chiều á. And then trưa, there's one more. And then between the evening before sundown, there's a last one, and then in between there's one more. So there's 5. Yeah. Okay. What's the number 5? So we went over the pillars. We went over the Zakir. You had the pilgrimage. So once in your life, you have to make a pilgrimage to Mecca, which is our holy. Mình phải đi đến cái thành phố Mecca. Mà thành phố Mecca ở đâu? In Mecca is in Saudi. Saudi Arabia. Bắt buộc phải đi. Những người ai cũng phải đi một lần hả? Yeah, nếu mà you have the capability of it, you should do it. Nhưng mà ít nhất trong đời phải đi một lần hay là phải một lần phải phải đi tới chỗ cái tòa thánh Mecca đi, mình nói vậy đi. Mà ở Mecca có gì? Có một cái. It's called the Kaaba. It's the center of nếu mà Dina thấy hình của bên Islam á, there's a black box and everybody prays around it. That's the center of our holy city. So they have a mosque in Mecca for that purpose. That mosque is the Kaaba is surrounded by a big mosque. Rất là hấp dẫn, rất là thú vị. Lần đầu tiên mình nghe. Và như vậy thì tất cả mọi người mà tín đồ của Hồi giáo đều phải như vậy hay sao? Nếu mà mình có lòng tin là mình phải làm 5 cái điều đó, anh Chris. Phải 5 điều. 5 điều đó là mình phải làm. Cũng giống như là kinh Công giáo mình có 10 điều 10 commandments, mình phải tuân theo. Nói như vậy thì bây giờ you cross the border, đó là you ăn thịt. Đúng. Rồi how you feel? This is what I want to talk about is there's a set of rules because religion was written to be perfect. Humans are not. Humans are not. And as Americans, we indulge all the time. We have a very fast-paced lifestyle, and so a lot of times we forget some of the pillars of the religion, and we have to live by what we feel we can live with no regrets. You know, and so when I say I eat pork. I don't go out intentionally looking to eat pork, but I love bacon. Vâng, anh nói là mình sống làm sao mà trái tim của mình và lương tâm của mình sống nó tốt, mình thấy tốt là được. Mình không có phải cố ý đi kiếm thịt để mà ăn hoặc là mình phá giới, nhưng mà đây vô tình mình thích, nhưng mà mình cảm thấy cái điều đó nó không có ảnh hưởng tới lương tâm và niềm tin. Đó, cái đó rất là hay. Vâng, chúng tôi sẽ trở lại, xin quý vị đừng rời máy, và rất là thú vị với anh Alex này, và chúng ta sẽ nói về người Chàm, thử anh biết Chàm bằng chúng ta biết Chàm hay không. Vâng, cảm ơn quý vị. Vâng, cảm ơn quý vị đã giữ máy với Chris Phan, với Dina Nguyễn và anh Alex. Vâng, rất là vui và bảo đảm quý vị sẽ thấy từng cái câu nói của anh Alex sẽ làm cho chúng ta thú vị, là tại chúng ta chưa biết, và thật sự cái tín đồ Hồi giáo người ta có rất là mơ hồ. Ai cũng mơ hồ hết á, qua bên đây mình càng mơ hồ nữa, và chúng ta sẽ chia sẻ. Mà bây giờ chính là một người dân ở Việt Nam, là tín đồ Hồi giáo, đó là anh Alex, và cho mình hỏi thử cái cảm giác của anh, và có khi nào anh suy nghĩ cái người Chàm, cái gốc Chàm ở Việt Nam của anh không? Honestly, it's my dad's side of the family. I'm not very close with that side of the family. But I know a little bit about the culture, and you know, I've been around his family, and I think I've become
more Americanized. Yeah, more Americanized and Vậy Alex hồi lúc qua đây mấy tuổi? oh my god, 2-3 tuổi. 2-3 tuổi nên baby quá. Yeah.
Xin cảm ơn quý vị đã trở lại với chương trình Luật sư Dina Nguyễn, thông tin và giải trí cuối tuần với anh Phan của VietStar Media. Vâng, cảm ơn Dina và cảm ơn quý vị đã giữ máy, và cảm ơn Alex cho Đồng Hương cũng như Phan và Dina hiểu được thêm cái culture của người Muslim mà ở trong cộng đồng của chúng ta, ở ngay rất là gần gũi. Mình chưa có hỏi là cái mosque á, mà Chư Hầu Thành Minh Đức á, mà đã xây ra ở đâu, và bây giờ hiện giờ trong cộng đồng chúng ta có cái mosque đó không? Yeah, I can in Brookhurst and 13th Street. Gần đúng không? Ở phía bây giờ đẹp lắm ạ, cái chỗ đó giờ lớn đẹp dễ sợ. Nó gần cái trường gì đó phải không? Hồi xưa đó là cái trường phải không? Ở trường đó, trường elementary school. Quý vị, nếu mà quý vị nào ở Orange County hoặc là ở tại Lý Đô Sài Gòn, quý vị ngay trung tâm Lý Đô Sài Gòn rồi, nó ở trung tâm Lý Đô Sài Gòn, và vô trong đó có cái tòa nhà nó đẹp lắm, nó tròn đẹp không? Cho mình hỏi câu hơi tế nhị nhé, là trong những ngày từ lúc ông tổng thống Donald Trump lên chấp chánh thì ông rất là gắt gao về immigration, về di dân lậu. Thì đối với Alex á, thì Alex có cảm giác gì, có bị cảm giác mình mặc cảm hoặc là cảm giác những cái người Hồi giáo nó đối với ông Trump như thế nào? The immigration rules is what we're talking about. Well, in general, In general. the president towards, you know, về cái cảm xúc của mình, immigration về towards how you feel about Muslim. You know, it's the way the media portrays Islam. I don't think it's correct, but you know, we have only so much we can do with the media. I think a lot of us know that. Yeah. Especially Vietnamese community. Right. We live with the Muslim, you know, residents here, and they're very peaceful. They're very peaceful, very simple people. You know, it's you know, politically, you know, we go over there because we say that there's problems in the Middle East or whatever. Well, these people, this is their culture. Who are we to say you're supposed to live this way? Immigration. Let's talk about just the immigration part of it. Do I agree with Trump? Absolutely agree with Trump. We definitely need border patrol. We need to have safer borders. I agree with that. Do I agree with building this giant wall? There's better ways to secure our borders. First thing we should do is pull our troops back here to defend our borders. Not a border somewhere else in the world. Exactly. We have better uses for that. We have so much land here. We stopped becoming a country that produces things, and now we're a country that consumes things. We're no longer creating anything. And so the problem is we sell our trash to other countries who take our trash, turn it back into goods, and then sells it back to us. We're selling our trash to them, and they're selling our trash back to us. Do you see what I'm saying? Different. It's completely different. That's why I think President Trump has a policy that he wants to stop that. No more sending metal out, no more buying metals. It's just keep everything here. Let's create it. Vâng, anh Alex, Chris có hỏi là cái cảm xúc anh như thế nào? Anh là một trong những người tín đồ của Hồi giáo mà thường chúng ta nghe hiểu lầm lắm là ông Trump ông block những người Hồi giáo không? Ông block những người Hồi giáo lậu thôi. Phải không nè? Cho nên anh Alex anh ủng hộ ông Trump, kể cả về cái border, gọi là cái tường đó, cái tường biên giới, để chúng ta làm gì, thay vì chúng ta để quân đội đi lo những cái border ở nước ngoài, tại sao không đem về đây? Đó là cái mà anh Alex đã ủng hộ ông Trump điều đó. Và nói chung cái gì lậu là chúng ta không ủng hộ, phải không nào? Chúng ta phải ủng hộ những ông tổng thống mà tất cả ông làm an ninh và quyền lợi cho người dân. You cool, man. What about the personal girlfriend you are talking about? Oh no, I don't think he want to go there. Alex is a very handsome man. He has lots of. He's single. He's available. I would say available. I don't know about available. I'm single, but I'm not available. Có khi nào? What about the Vietnamese food? Có thích ăn không? I love Vietnamese food. I love. Thích nhất là món gì? Oh man, probably phở.
Phở. Easy to eat. Easy to eat. I eat it every week. Phở Oh gì? really? Phở, phở Thái. Phở Thái. Yeah, I love phở Thái. Love phở tôm, phở lobster phở. Wow. Oh really? Phở lobster thì ăn ở đâu? In Santa Ana. Ồ, lần Santa đầu tiên Ana nghe hả? đó, chưa bao giờ mình Cái ăn tiệm đó lẩu gọi là phở- gì? Ủa, chưa? Chưa bao giờ. No. Oh my God. Thực Tiệm- sự ăn tiệm đó phở bò, tên phở gì? gà không? No, phở lobster is so good. Really? Yeah. What's the name of the? It's a little food court off of 4th Street. Lú hả? No, food court ở trên Food 4th court, Street. ở trong cái Yeah. Ok, ở thì trong quý vị nào ở xa đến thì thăm Little Sài Gòn sẽ được thử phở lobster. I like it. I Let's like go it. try it. See, the beauty of our culture is now pho is very popular. Yeah. You know? Yeah. And now they're going to start making different, French influence, American influence maybe, but they'll take our dish, Yeah, our pho, yeah. and turn it into, something. fusion Different food. flavor, Yeah. different flavor. Yeah. Anh nói là bây giờ phở là dễ ăn và phở đã nổi tiếng trên giang hồ rồi đó, nổi tiếng rồi đó, Yeah. trên thế giới rồi, cho nên mỗi cái sắc tộc ăn mỗi khác, cho nên người Việt Nam chúng ta bắt đầu là chế biến ra đủ loại phở, giống như anh nói là phở tôm hùm, hồi giờ mình đâu có nghe, phải không? Hồi giờ mình đâu có nghe phở tôm hùm. Cái đó là một cái điều bây giờ cho Tại vì hỏi nữa. bây giờ là bên Mỹ. Bên Mỹ rồi. Việt Nam thì rất là Bây giờ cho traditional. hỏi Alex you really good chef, tướng cao to và đẹp trai rồi và Americanized, có vẻ như cái bản chất, các bạn sống rất là cái tánh tình rất là người Mỹ. Vâng, thì Alex có định ra ứng cử đồ gì không? Có nghĩ tới chuyện politics không? Có nghĩ tới chuyện chính trị không? No. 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 You look really cool for that. No. Not for me. Nhưng mà Alex có rất là nhiều bạn mà ở trong cái dòng chính. I do. Oh, Một really? trong những người bạn thân của Alex á, là ông Alan Travis, Travis. của Đảng Cộng Hòa. Là ông Rồi- là cựu dân biểu tiểu bang ở Yeah. California. Yeah, Chính và- ông là Chris đã tới cái VietStar Media Group á. Chris đã phỏng vấn ông. Yeah. Rồi một người nữa mà What cộng đồng mình about rất Trần Thái Văn biết không? Trần Thế Văn. Là cũng Van là Tran. cựu Van Tran. Yeah, I know him as Van. Oh, really? Yeah, I love Van. Travis is one of my best friends. Oh, right. Yeah, he's one of my Nhưng mà một người best friend nữa là good friend á, là he been to your studio, Oh, really? Miguel Pulido. Oh, I see. Yes, I another see. good friend of Oh, mine. I like that mayor. Ông Wow, thị mayor. trưởng của Santa Ana, ông Miguel right. Pulido. Ông tới chỗ phòng studio của Chris đó, ông nói chuyện rất là vui. Ông có thằng trao quýnh guitar hay Yes. lắm. You know what I love about Miguel? He will always meet with people. If you have a business in his city, he'll find a way to help you. Oh, yeah. He'll find a way to increase your business by introducing you to other people. Oh, and network. networking. Yeah. He understands the business network, and he understands that cities have a lot of red tape. And in order for cities to do business, they have to have tax revenue. And the people who are generating tax revenue should have a little easier way of doing business with the city. Anh nên Vâng, và Alex nói ông rất là thích ông mayor của Santa Ana, là ông thị trưởng Santa Ana, tại vì ông thị trưởng Santa Ana rất là cổ động cho những người dân ở trong thành phố Santa Ana làm thương mại, và những người nào mà gặp cái khó khăn gì đó thì ông tới liền, và ông đích thân tới và ông giúp cho những người, ông giới thiệu cho những cái người sẽ giải quyết cái khó khăn của cái người thương mại, để làm sao cái thương mại của chúng ta được phát triển rất là mạnh, mà được phát triển thì đóng thuế cho thành phố Santa Ana. Đó là điều mà Alex thích ông thị trưởng, ông thị trưởng ở Santa Ana, và ông làm đó tới hình như hơn 20 năm rồi đó. 28 năm. Alex biết là cộng đồng Việt Nam mình là từ Việt Nam, right? So ở Việt Nam á, thì họ bị tham nhũng, tại vì có cộng sản rồi người ta tham nhũng này nọ. Thì khi mà người Việt Nam mình đi ra làm chính trị á, become a leader, họ có những cái mắt nhìn là không có nên gần gũi quá với business, đừng có nói nhân viên thành phố giúp cho business, nói cái đó giống như lạm dụng, là excessive use of power. You think that restriction limits us? Absolutely. Yeah. If you really think about it, you've been a city councilwoman for many years for the Yes. city of Garden Grove, and you've done some very good. You've made some very good decisions for the city. Yeah. So as a
constituent. I grew up in Garden Grove as well, and so I look to people like you to make good decisions for all of us, right? And if I called you and I have a business in your city that I'm paying taxes to your city, and I call you and I say, Dina, can you help me? I'm trying to grow my business so I can pay the city more taxes, and you tell me I can't meet with you because of you gotta go see my manager. Yeah, you gotta go see my manager. I've seen your manager. Turn you off. Yeah, turn you off right away. So in that sense, I go look for another city who's who's a more little friendly, bit more, way more business Because friendly. a lot of time when they get to you, they have already seen the manager and it's not helping. Yes. It's Yeah. still caught up in red Anh có tape. thể Vâng, và Dina nói là tại vì nhiều lúc đó, giống như ở cộng sản á, thì cái người chính quyền đó họ chỉ tới tham nhũng đối với những người mà làm business, những người làm thương mại, trong khi ở tại những thành phố như Garden Grove hay Santa Ana là cần những cái người hội đồng thành phố á, phải giúp cái người dân là làm sao phát triển cái thương mại của họ. Cũng giống như là nếu mà một lần mà tới hỏi councilman, họ tới hỏi nghị viên thành phố hoặc là hỏi ông thị trưởng, bà thị trưởng, mà bà thị trưởng, ông thị trưởng mày cứ tới cái manager của cái thành phố đi, thì làm cho người dân làm business người ta nản, người ta đi thành phố khác. Đó là điều mà tại sao phải những người hội đồng thành phố phải thông minh, nhất là những người hội đồng thành phố giống như là Dina Nguyễn đã làm 8 năm. She did really well, right? Very well. Very well. That's why you know her. Absolutely. Vâng, chúng tôi sắp hết giờ rồi. Nếu mà có một cái điều kiện hoặc là cơ hội rất là vui mà đứng trước đồng hương của chúng ta ở hải ngoại, ở tại Sài Gòn đây, cái điều mà cái sự cảm xúc của Alex muốn chia sẻ điều gì với đồng hương chúng ta? Your last thought and message to the community. I would love to talk about healthcare and what is healthy for because the Vietnamese community. That's your business. That's what I know. Oh, I've taken a lot of clients that are diabetics, and we reverse diabetes in 90 days. Oh, So no medication. No medication. Vâng, chúng ta đã hết giờ. Chúng tôi sẽ trở lại trong một dịp khác và Chris hỏi là nếu mà có cơ hội thì Alex sẽ nói điều gì đến đồng hương chúng ta, thì Alex sẽ nói là cái điều quan trọng nhất là sức khỏe và sức khỏe. Và cái điều mà hiện tại mà Alex đang làm việc đó là lo về làm sao giảm thiểu và chữa trị về tiểu đường. Và chỉ trong vòng 90 ngày tự nhiên tiểu đường nó lại rớt xuống và gần như là không cần thuốc. Không cần thuốc nữa. Đó là điều mà chúng ta phải cần thiết. Và ở tại nước Mỹ này, bệnh tiểu đường rất là nguy hiểm, và nó rất là nhiều, có nhiều người có sự quen đó là bị cắt tay, rớt tay, rớt chân, nó cụt tay, cụt chân, giờ ghê lắm và mù mắt luôn. Vâng, chúng tôi sẽ trở lại và đào sâu về vấn đề về sức khỏe và tiểu đường. Rất là hay là nếu mà biết vậy thì mình đã nói về cái vấn đề này trước. Mình còn một cái show nữa. Vâng, cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của Chris Phan, của Dina và của Alex. Hẹn gặp lại quý vị vào kỳ tới và rất là vui, và chúc cho quý vị một ngày thật vui, bình an và hạnh phúc. Mời quý vị. Chào quý vị. Thank you very much.